Hello mọi người, cảm ơn mọi người đã quay trở lại kênh Group và Thỏ ngày hôm nay nha. Và ngày hôm nay thì mình sẽ cùng các bạn đi thăm một trong những nhà sách xinh đẹp nhất của mình không dám nói là của nước Pháp hay là gì, nhưng mà xinh đẹp nhất của nước Pháp đấy. Anyways thì thật ra cái video này của mình ấy, mình được quay từ cái lúc mà bạn mình Vi Diệu được đi sang bên này chơi với mình mấy hôm ấy, thì bọn mình có đi thăm nhà sách. Đại khái là hôm đấy mình cũng đã quay rồi, và ngày hôm nay chỉ là mình ghép lại tất cả những thứ đấy và chỉ cho các bạn xem một vài những quyển sách mà khá khá là nổi tiếng. Ngoài ra ấy thì hôm đó mình cũng dứt ruột bỏ tiền ra một số tiền đối với mình thì là khổng lồ để mà mua sách. Thì các bạn cũng có thể xem đến cuối video để các bạn biết là mình sẽ mua những cuốn sách gì nhá. Và cái video lần sau chính là một cái video book haul nho nhỏ, và trong đó thì mình sẽ bật mí những cái cuốn sách mà mình đã mua. Yay! Anyways, thì trước khi chúng ta đến với cái nhà sách xuất sắc đó, mình chỉ có một vài lời muốn nói, đó chính là mặc dù là những cuốn sách này được mình mua trước khi có những cái sự ủng hộ từ các bạn, thế nhưng mà các bạn cũng có thể thấy là chính cái sự ủng hộ các bạn đã giúp cho mình trang trải một số phần nho nhỏ cái chi phí mà mình bỏ ra mua sách này, rồi là dành thời gian ra để làm video nói chuyện cùng với các bạn về những cuốn sách này. Đại khái là nếu mà các bạn muốn xem nhiều video kiểu book haul rồi là giveaway, những thứ mà liên quan nhiều nhiều đến tiền bạc một chút, thì các bạn có thể donate. Còn nếu không thì không sao, mình vẫn sẽ cố gắng làm hết sức có thể trong cái khả năng của mình. Và mình chỉ nói đến thế thôi. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã tài trợ cho mình. Mặc dù là tài trợ kiểu sau khi mình đã mua sách rồi ấy, nhưng mà vẫn coi như là một sự tài trợ, một sự đầu tư nho nhỏ để mà mình có thể mua được những cái cuốn sách hay ho để mà nói chuyện, giới thiệu với các bạn. Thế cho nên là cảm ơn mọi người một lần nữa, và chúng ta sẽ đi thăm nhà sách của nước Pháp được mình lồng tiếng. Và rất là xin lỗi các bạn là mình không thể nào mà làm thế nào để cho cái tay cầm của mình nó bớt run đi được, nên là có thể là các bạn sẽ nhìn thấy khá là rung và không được sắc nét cho lắm. Hy vọng là dù sao chăng nữa các bạn cũng sẽ chú ý đến vẻ đẹp của cái nhà sách đấy và bỏ qua những cái phần tiểu tiết nho nhỏ lỗi kỹ thuật. Cảm ơn mọi người vì đã xem cái intro này, và chúng ta sẽ đi nhà sách thôi. Woo! Hello. Hôm nay là một trong những ngày nắng nhất của mùa đông chết tiệt này. Xin chào mọi người, mình đang đi trên đường phố Bordeaux. Đây là Vi Diệu, một con người đến đây chơi mất một tuần nhưng mà lại không chơi được gì mà cứ ở nhà nghỉ dưỡng thôi, là đi ngủ mà. Thế là bọn mình đang chuẩn bị đi vào nhà sách mà nghe đồn là nhà sách đẹp nhất nước Pháp, và mình sẽ không chụp cái mặt của mình nữa mà bây giờ sẽ là chụp cái nhà sách này. Xin chào, đây là Vi Diệu và kia là cái nhà sách. Thì ở chỗ này mọi người chắc là cũng chả nhìn thấy cái gì đâu, nhưng đại khái nhà sách rất là to và có 1 tỷ cái cửa ấy đi vào ấy. Xong rồi kiểu lúc mà đi trên đường mình cứ tưởng đấy là 5 cái nhà sách khác nhau ấy, nhưng mà hóa ra là cái nhà sách nó chia ra làm 5 cái cửa khác nhau, và bên ngoài mỗi cái thì nó sẽ ghi kiểu cái chữ mà liên quan đến kiểu biết giải thích như nào nhỉ. Ví dụ nhá, cái này nó ghi là library là kiểu chỗ bán sách, of course. Nhưng mà bên này nó sẽ ghi là philosophy, tức là nó sẽ bán sách về philosophy, nghĩa là Ôi, tiếng Việt. chết rồi, bạn này không biết tiếng Việt rồi. Chết rồi, là triết học. Ôi, hay Hỏng quá. rồi. Ok, chúng ta sẽ enter một cái cửa bất kỳ nào đấy và đi khắp cái nhà sách này, bởi vì bên ngoài nó cũng chỉ thế thôi ấy. Nhưng mà đây này kiểu nó có rất nhiều cửa khác nhau ấy. Chúng ta đang vào và bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi xem một loạt những cái gian sách ở đây nhá. Chẳng có cái thứ tự gì cả, mình cứ ghép một loạt những cái gian sách vào thôi. Thì cái cách quay này các bạn sẽ không thể nhìn thấy rõ chính xác được cái nhà sách nó rộng như thế nào. Nhưng mà mình thề với các bạn là nó cực kỳ rộng luôn, và nó có đủ tất cả các thể loại sách. Tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Nhật, tiếng Hàn gì đấy. Mỗi một cái ngôn ngữ nó cũng đều có sách hết, chứ không phải chỉ có mỗi sách tiếng Pháp không. Và mình thật sự cảm thấy cái nhà sách này thật sự quá tuyệt vời luôn ý. Và nó siêu to, siêu rộng, siêu khổng lồ luôn. Ngắm đã hết cả mắt. Mỗi tội hơi đắt. Hi hi. Cũng xong rồi đấy. Bây giờ chúng mình đi xem những cuốn sách cụ thể hơn đi. Và các bạn chuẩn bị nhìn thấy những cuốn sách quen thuộc rồi đấy. Harry Potter kìa. Yay, đi thôi. Mình vào thăm gian hàng sách Young Adults là dành cho tuổi mới lớn nhá. Ở đây chúng ta có mấy cuốn sách mà làm thành phim ở trên Netflix ý, các bạn thấy có quen không? Stranger Things, rồi là bên trên cũng sẽ có Stranger Things đó, và Riverdale nữa.
toàn là những cuốn sách có phim. Đây là một bộ sách fantasy của Pháp. Và bây giờ chúng ta sẽ đi thăm thú một số cuốn sách quen thuộc. Cuốn sách The Fifth Wave đã từng được Nhã Nam dịch mà mình cũng không biết bây giờ có còn sách này không. Tiếp theo là Người truyền ký ức của Loris Lowry, hay chính là The Giver mà mình rất hay nói ở trên kênh của mình đó. Bên cạnh đó chính là Cinder, một cuốn sách đã được Hoa học trò dịch mà bộ này hồi xưa mọi người cũng mê lắm. Bên đó nữa là Diversion, những kẻ dị biệt mà mình thì ghét kinh khủng. Và Nicholas Flamel bất tử, chắc các bạn không biết bộ này đâu. Ok, tiếp theo là The Hunger Games, một bộ mình ghét không kém. Và đây, các bạn có lẽ là không thấy nó quen lắm, nhưng đây chính là Bóng tối và xương trắng, là cái bộ mà Leigh Bardugo, tức là tác giả của Móng vuốt quạ đen đã viết lên. Yay! Ồ, đây là series Quân đoàn hủy diệt cùng tác giả với Vũ khí bóng đêm. Ôi da, mình cứ bị cái thứ bên trên kia nó làm mất tập trung quá đi mất. Trước khi đó thì chúng ta có The Darkest Minds, đã có phim rất chán, chuyện thì không biết có hay không. Và nhân vật chính Six of Crows các bạn ạ, Móng vuốt quạ đen, phiên bản tiếng Pháp, tên vẫn thế. Và đây là một đống Mortal Instruments, tức là vũ khí bóng đêm. Và cuối cùng đó chính là Hoàng Phi, The Selection. Chạy sang bên này chúng ta sẽ nhìn thấy Harry Potter, Lord of the Rings các thứ. Đầu tiên là Marauders Map, tức là cái bản đồ ở tập 3 đó. Và bên dưới cũng có rất là nhiều những sách mà mình cho rằng rất nổi tiếng. Có một vài phiên bản của Harry Potter này. Và có một cuốn Người truyền ký ức bằng tiếng Anh. Ha, hay quá đi mất. Ok, sang gian bên này chúng ta có Wonder, được chị Hà Khuất cực kỳ yêu này. Có Simon, tiếng Việt tên là Thương mến Simon, vừa mới được dịch lại xong. Và bên này là chính là The Fault in Our Stars, mình cũng ghét bộ này lắm, chuyện này lắm. Còn đây là The Perks of Being a Wallflower, chắc các bạn cũng biết cái này rồi. Trời ơi, yêu vãi chưởng. Và bên trên này là The Cruel Prince, mình đã từng review cuốn này rồi, và Wicked King. Ôi, đây là What If It's Us, là một cái cuốn sách mà nói về LGBT, mình cũng đã review rồi. Và bên này là sách của tác giả Philip Pullman, nhưng mà mình chưa đọc quyển nào cả, ngay cả cái bộ Bắc Cực Quang rất là nổi. Và đây là The Wimpy Kid, cực kỳ dễ thương. Cuối cùng là sách của bác Rick Riordan, là bác mà đã viết một đống những cuốn sách về Percy Jackson, và mình cực kỳ yêu bác Rick luôn. Nhưng mà còn 50 cuốn sách nên đằng nào mình cũng chả mua được hết đâu. Đến khổ, tiền với chả bạc. Mình chạy theo Vi Diệu đi sang chỗ comics nha. Vi Diệu mê comics rồi chứ mình cũng mê bình thường á mà. Nhưng mà đúng là ở đây rồi rất nhiều comics và giấy tốt, chất lượng đẹp, các thứ, màu sắc các thứ. Nhưng mà tất nhiên là nó đắt rồi. Các bạn tưởng tượng mà xem, sách giấy bình thường mực đen trắng đã đắt lắm rồi, mà chỗ này lại còn in màu nữa thì chịu. Nhưng mà các bạn nhìn thấy đấy, rất là bắt mắt luôn. Trời ơi, Doom Patrol. Nói chung là chỉ có Vi Diệu mới thích mấy cái này thôi nhở. Còn mình thì cũng đi ngắm cho nó vui chứ tiền thì không có. Chỗ này có xuất hiện Birds of Prey nên là mình chỉ muốn nói các bạn đi xem đi và cho mình biết cảm nhận nhé, vì mình ở đây chẳng đi xem đi được à. Tất nhiên là đến với một nhà sách thì không thể chỉ có sách được. Ở đây chúng ta vào đến một khu mà toàn đĩa là đĩa. Ngoài đĩa nhạc ra thì chúng ta còn có đĩa phim nữa. Các bạn sẽ nhìn thấy một đống những đĩa Ghibli. Trong đấy thì có Lâu đài trên mây này, rồi công chúa... Chết rồi, mình không biết đọc. Mononoke à? Đó, đúng là tuổi thơ mà. Giới thiệu với các bạn, gian này là gian Nhật Bản. Đố các bạn biết chúng ta sẽ tìm thấy gì ở đây nào? Đó chính là tác giả Murakami. Không đi đâu mà không thấy cái ông này thì mới kỳ lạ đó. Và ở kia có nếu thế gian này chẳng còn mèo, thế gian này nếu chẳng còn mèo, mình không biết. Và đây là một đống sách của Murakami, rất nhiều luôn. Nếu có sách của Nhật Bản, chúng ta còn có thể tìm thấy sách của Việt Nam. Trời ơi, thật là thú vị và tự hào. Tất nhiên là cuốn sách nổi tiếng nhất của chúng ta chính là Kim Vân Kiều Truyện của Nguyễn Du. Woo! Mình để gian sách tiếng Anh cuối cùng mới dẫn các bạn đi, bởi vì có rất nhiều thứ hay ho ở đây để cho các bạn xem. Thật sự là lúc mà quay mình quay rất là nhiều, nhưng mà lúc mà ghép lên thấy dài quá nên cắt đi hết. Ở đây thì các bạn chưa nhìn thấy gì quen thuộc đâu, nhưng mà phải đợi một lát nữa cơ.
và chúng ta sẽ bắt gặp Becoming của Michelle Obama, cực kỳ nổi tiếng, ai cũng biết. Và chúng ta có tập 2 của chuyện Người tùy nữ của Margaret Atwood. Và trời ơi, đây chính là Find Me. Mình khá là mù dở khi mà ban nãy mình có đi qua đây và mình thật sự là mình không nhìn thấy. Và cuốn sách này có giá gần 21 ơ và đấy là quá đắt với mình không thể tài nào mà mua được cuốn sách này luôn. Sữa và mật. Đây là một tập thơ đã được Nhã Nam dịch. Và chúng ta có Catcher in the Rye, Bắt trẻ đồng xanh. Rồi có Lolita, rồi có Chúa ruồi ở bên cạnh. Rồi có Alice in Wonderland. Trời ơi. Và đây là một cuốn sách mà các bạn nhất định phải xem. Xem nhá, mình sẽ không nói gì cả đâu. Rất đáng xem đó. Hành trình của mình đi tìm hai cuốn sách này. Đầu tiên là Call Me By Your Name, các bạn cũng biết là có sách tiếng Anh ở đây rồi. Nhưng mà mãi thì Vi Diệu tìm được cho mình cái cuốn Call Me By Your Name bằng tiếng Pháp. Khá là bé thôi, có giá 7 ơ 9. Nhưng mà mình thấy khá là đáng tiền bởi vì là giấy chất lượng khá là tốt. Inoubliable là không thể quên nổi. Sau đấy thì mình còn tìm được một cái bản khác của cái quyển này nữa. Nó to hơn hẳn, tên thì nó đề bằng tiếng Pháp luôn. Và dĩ nhiên là nó đắt hơn rồi. Quyển này 10 mấy ơi. Các bạn có thể nhìn thấy cái sự khác nhau giữa cái chất lượng sách. Nhưng mà thôi, mình cũng chỉ mua cái cuốn nhỏ hơn này thôi, chứ ai dám mua cuốn to kia cho chết tiền. Đấy, cuốn sách còn lại Hoàng tử bé thì bọn mình có đi tìm khắp nơi. Thì đây là cả một cái gian mà toàn Hoàng tử bé, rất nhiều ngôn ngữ, rất nhiều ấn bản khác nhau. Rất là buồn cười là không có Le Petit Prince, tức là bản tiếng Pháp. Mãi mình mới hỏi được ra nó ở cái chỗ này, chả liên quan gì đến cái đống kia cả. Đây, chúng ta đã có Hoàng tử bé rồi. Và thế là mình đã tìm được hai cuốn sách với tổng giá tiền lên tới gần 15 ơ, và đó là một số tiền rất đắt đỏ. Và thế là đã hết rồi. Chuyến hành trình của bọn mình cũng đã kết thúc với một thành công vang dội là mua được hai cuốn sách mà mình rất là yêu. Thật ra mình chưa đọc Le Petit Prince đâu, bây giờ thì mình đọc rồi. Thôi đây, cho các bạn xem một chút phong cảnh của nước Pháp, một tẹo thôi. Và hẹn gặp lại mọi người vào video lần sau. Cảm ơn mọi người vì đã xem đến đây nhé.